Xin mến chào quý khán thính giả đã đến với kênh Lúa Vàng. Quý vị thân mến, trên hành trình tìm kiếm hạnh phúc, có những người phải đánh đổi cả cuộc đời, cả tuổi thanh xuân để rồi nhận ra khi con người ta đã trải qua đủ nỗi đau và thấu hiểu được giá trị của cuộc sống, hạnh phúc thực sự đôi khi lại đến rất muộn màng nhưng chân thành và sâu đậm. Trong chuyên mục đọc truyện đêm khuya đêm nay, chúng tôi xin gửi đến quý vị truyện ngắn Tình Muộn của tác giả Nguyễn Lan. Và sau đây qua diễn đọc của Thu Hà, xin mời quý vị chúng ta cùng thưởng thức. Trong cái nắng chiều oi ả của thành phố, căn nhà lớn nằm lọt thỏm giữa khu phố sang trọng, nhưng bên trong lại tĩnh lặng đến lạ thường. Từ khi bà Lộc rời đi, cuộc sống của cha con ông Lộc dường như chỉ còn lại những khoảng trống. Không có bàn tay phụ nữ nên chuyện cơm nước nhà cửa lúc nào cũng lộn xộn nhếch nhác. Những chén bát chất đầy trong bồn rửa chưa sạch, quần áo quăng lung tung trên ghế, sàn nhà phủ đầy bụi bặm vì đã lâu không có người dọn dẹp. Cả gia đình 3 người chỉ biết sống qua ngày bằng những hộp cơm đặt sẵn, quần áo thì chất đống chờ mang ra tiệm giặt. Căn nhà giờ đây chỉ còn lại sự trống trải và nhếch nhác. Ông Lộc tuổi đã ngoài 50, ngồi trầm ngâm trên chiếc ghế sofa giữa căn phòng khách rộng lớn. Ánh nắng chiều xuyên qua cửa sổ hắt lên khuôn mặt ông những tia sáng vàng nhạt, làm lộ rõ nét u sầu trên gương mặt từng trải. Dù sở hữu một khối tài sản lớn, từ nhà cửa đến xe cộ, nhưng tất cả đều không thể lấp đầy khoảng trống trong lòng ông sau cuộc hôn nhân tan vỡ. Sau khi ly hôn, sức khỏe ông cũng dần suy yếu. Căn bệnh tiểu đường khiến cơ thể của ông càng ngày càng gầy gò xanh xao. Còn cái dạ dày thì lúc nào cũng đau âm ỉ từ ngày này qua ngày khác, khiến ông càng thêm mệt mỏi. 2 đứa con trai vốn là niềm hy vọng và là điểm tựa duy nhất còn lại cũng không mấy quan tâm đến tình hình trong nhà. Mỗi ngày chúng chỉ mải mê theo đuổi cuộc sống riêng tư với những mối quan hệ, công việc và sở thích cá nhân. Tiếng bước chân đi về vội vã hay những cuộc điện thoại cười nói chỉ làm ông thêm tủi thân. Giữa lúc ấy, chị Lành xuất hiện, mang theo một làn gió mới thổi vào căn nhà đang dần rệu rã. Chị Lành, một người phụ nữ quê mùa đã quá lứa lỡ thì, với vẻ ngoài giản dị nhưng tính tình lại sạch sẽ, gọn gàng. Qua lời giới thiệu, chị từ quê lên thành phố để giúp việc cho gia đình ông Lộc. Chị hiểu rõ hoàn cảnh của mình, một người giúp việc không tên tuổi, không địa vị. Nhưng với chị, điều đó không quan trọng, bởi điều duy nhất chị quan tâm là làm tốt công việc của mình và kiếm chút tiền gửi về quê cho mẹ già. Chị biết thân phận của mình nên cố gắng làm việc tốt nhất có thể. Được cha con ông Lộc đối xử tử tế, chị rất vui, cảm thấy mình có phần may mắn khi giúp việc cho nhà ông. Chị không biết nhưng có nhiều người giúp việc lâu năm được chủ tin tưởng và coi như người nhà. Lương vẫn hưởng đủ, nhưng không phải là ô xin mà là một thành viên của gia đình. Những ngày đầu chị Lành có phần lúng túng khi bước chân vào ngôi nhà rộng lớn và lạnh lẽo này. Nhưng chỉ trong một thời gian ngắn, chị đã biến căn nhà ấy thành nơi sạch sẽ, ấm cúng. Từ ngày có chị Lành, cuộc sống của gia đình ông Lộc thay đổi hẳn. Nhà cửa lúc nào cũng sạch bong và thơm phức, không còn cảnh cơm hộp, đồ ăn nhanh, nhà cửa bừa bộn. Thay vào đó lúc nào cũng có cơm nóng, canh ngọt chờ sẵn. Giờ đây ông Lộc không chỉ cảm thấy thoải mái hơn về thể chất, mà tâm trạng ông cũng có phần nào nhẹ nhàng hơn. Chị Lành không chỉ đơn thuần là người giúp việc, mà còn là người đã mang lại hơi ấm cho căn nhà tưởng chừng như đã nguội lạnh từ lâu. Trước kia khi ông chưa ly hôn vợ, nhà cửa chưa bao giờ gọn gàng và sạch sẽ như bây giờ. Chị Lành khéo léo, biết tính từng người, chăm sóc nhưng không làm phiền, nên các con ông Lộc rất thích. Chúng suốt ngày gọi: "Cô Lành ơi, cô Lành, nhờ chị làm giúp cái này, đưa giúp cái kia." Ông Lộc tuy mới ngoài 50 nhưng tính tình còn trẻ trung, phong độ,
Ông bị bệnh tiểu đường nên khó mà béo được, người cứ phất phơ. Dạo này cái dạ dày của ông cũng đang biểu tình nữa, thật là khổ. Chị lành biết bệnh của ông nên hay mua những món nhẹ nhàng nấu cho ông ăn. Chị chỉ nghĩ đơn giản rằng mình làm việc ấy để lấy lương nên phải làm tốt. Từ ngày đến làm cho ông Lộc, chị lành có da có thịt hẳn lên, da dẻ trắng sáng hồng hào. Làm giúp việc tuy vất vả với người khác, nhưng còn với chị, so với ở quê vẫn còn sướng hơn nhiều. Suốt ngày được ở trong nhà mát mẻ, tối ngủ phòng có máy lạnh, cuộc sống khá thoải mái. Ông Lộc làm bất động sản nên giờ giấc rất linh hoạt, không đi sớm về khuya như nhiều đại gia khác. Ông tự lái chiếc xe ô tô đen bóng, xe to mà người ông thì bé tí, chẳng giống đại gia chút nào. Mỗi tuần một lần ông đưa tiền cho chị đi chợ, còn chị tự quyết định mua sắm mọi thứ. Đôi khi trong thoáng chốc, chị thầm nghĩ mình giống như một người quản gia của ngôi nhà này. Ông Lộc trả cho chị 10 triệu một tháng, bao ăn ở, mức lương không hề thấp đối với một người không chồng, không con như chị. Số tiền dư tích lũy rất nhanh, chị gửi hết về quê cho mẹ nhờ cất giữ. Có lần ông Lộc đưa thêm 1 triệu, bảo chị đi sắm mấy bộ quần áo tươm tất để mặc khi ở nhà, lỡ có khách đến thì đỡ mất mặt. Chị ngại ngùng từ chối, nhưng ông Lộc kiên quyết. Cô Lành này, năm nay cô bao nhiêu tuổi rồi nhỉ? Dạ tôi 37 ông ạ. Còn tôi mới ngoài 50 thôi, hơn cô hơn chục tuổi. Vậy phải xưng hô thế nào mới đúng nhỉ? Chị ngại ngùng đáp. Cứ gọi tôi là chị, tôi ngại lắm. Ông Lộc phì cười. Nếu cô mà không thay đổi cách xưng hô, tôi sẽ trừ vào lương vì không làm tròn trách nhiệm đấy nhá. Hôm đó chị đang nấu ăn thì con trai lớn của ông Lộc báo chị chuẩn bị quần áo cho ông vào viện vì ông bị xuất huyết dạ dày rất nặng, đang nằm ở phòng cấp cứu. Hai cậu con trai vụng về chẳng biết làm gì. Chỉ một ngày chị vắng mặt mà nhà cửa đã bề bộn, quần áo vứt lung tung. Chị phải chạy qua chạy lại, vừa chăm ông trong viện, vừa lo việc nhà, nấu nướng mang vào cho ông ăn. Vì đồ ăn trong căng tin bệnh viện ông không nuốt nổi. Ông Lộc nằm viện lâu ngày, người ngứa ngáy, nhờ chị Lành lau người giúp. Chị ngại ngùng bảo ông nhờ con trai, nhưng ông than thở. Chúng chỉ biết lo cho bản thân thôi, nhờ được cái gì đâu. Thế là chị đành nhắm mắt làm liều, nhưng lại xấu hổ khi thấy ông Lộc chẳng có gì che chắn. Ông Lộc cười hỏi. Cái cô Lành này, chả lẽ cô chưa từng thấy đàn ông hay sao? Chị buồn bã đáp. Ai, tại tôi cao số không ai để ý đến thôi mà. Ông Lộc cảm động, động viên chị. Thôi, không sao đâu, cô không đến nỗi nào đâu, đừng tự ti quá. Từ nay đừng gọi tôi là ông nữa nhé. Cứ thế ông cảm thấy chị Lành là một phần không thể thiếu trong cuộc sống của mình. Còn chị cảm nhận được tấm lòng của ông, nhưng vẫn giữ khoảng cách vì tự biết thân biết phận. Một ngày mẹ chị Lành ở quê bị bệnh nặng, chị rối rít báo với ông Lộc để về thăm mẹ. Ông Lộc thông cảm giục chị về quê ngay. Cô không phải lo cho tôi, lo cho mẹ cô kia kìa. Sắp xếp rồi về luôn đi. Chị vội vàng về quê, nhưng khi tới nhà lại thấy mẹ đang nấu cơm, không có vẻ gì là ốm đau cả. Chị dậm chân tức giận, nhưng mẹ chị chỉ cười. Cái cô này, không nói thế thì con không chịu về thăm mẹ đấy à? Con trắng trẻo khỏe mạnh hơn nhiều rồi đấy nhỉ? Hai mẹ con ôm nhau cười nói, nhưng chị nhắc nhở. Mẹ này, mẹ đừng lấy sức khỏe ra lừa con nữa, con lo lắm đấy. Chị ở quê vài ngày rồi lại quay về thành phố. Khi trở lại chị nhận ra ông Lộc và các con đang rất nhớ mình. Ông Lộc không ăn nổi đồ ăn của người khác nấu, cứ nói rằng không giống với vị của cô Lành nấu. Từ ngày chị trở lại, sức khỏe ông Lộc dần dần hồi phục. Ông lại có thể tự lái xe đi làm được. Một hôm trong bữa cơm tối, ông Lộc dò hỏi chị Lành. Cô Lành này, tôi muốn đón mẹ về sống chung, liệu cô có thấy vất vả không? Chị Lành với thân phận là người giúp việc không dám từ chối. Trước đây mẹ ông Lộc là bà Mai từng sống cùng gia đình, nhưng sau khi vợ chồng ông tan đàn xẻ nghé
thì bà dọn qua ở với con trai út là anh Huy. Huy chưa vợ, chuyên bỏ mối rau củ, thu nhập rất ổn. Bà Mai mới qua 70 tuổi nhưng mắt đã kém, thỉnh thoảng ngã bệnh và trí nhớ lẫn lộn. Khi vợ chồng ông Lộc chưa ly hôn, bà và con dâu xung khắc không thể hòa hợp. Mặc dù bà Mai thương con, thương cháu, nhưng cách sống của bà lại khác biệt hoàn toàn với con dâu. Con dâu thì lúc nào cũng quần là áo lượt, hẹn hò bạn bè, không quan tâm đến việc nhà hay chăm sóc gia đình. Vì thế bà Mai chỉ biết ngậm ngùi, không thể thay đổi gì được. Từng ngày bà Mai trở lại sống với ông Lộc, cuộc sống gia đình thay đổi hẳn. Chị Lành tuy có hơi mệt mỏi hơn vì phải chăm sóc cả bà Mai, nhưng lại thấy vui hơn. Bà Mai rất ưng chị vì thấy chị làm việc giỏi lại lễ phép. Chị biết bà mắt kém, nên dù bà có lỡ làm đổ cơm hay quên xả nước trong nhà vệ sinh, chị cũng không trách móc, mà vui vẻ chăm sóc, còn coi bà như mẹ của mình. Hai cậu con trai của ông Lộc là Hùng và Hoàng cũng thay đổi từ khi chị Lành đến. Trước đây chúng rất vụng về, nhưng giờ đây đã biết giúp đỡ bố, chăm chỉ học hành. Hùng còn báo với chị: "Cô Lành này, tuần tới cháu sẽ đưa người yêu về ra mắt." Chị Lành chỉ biết mỉm cười, khuyên nhủ nhẹ nhàng, vì chị không có nhiều kinh nghiệm trong chuyện tình cảm. Chị Lành trở nên không thể thiếu trong gia đình ông Lộc. Từ ngày chị về quê lo cho mẹ, ông mới nhận ra sự quan trọng của chị trong gia đình. Mặc dù em trai ông, anh Huy, thường xuyên lui tới thăm nom, nhưng ông không nuốt nổi món ăn do người khác nấu. Sau khi xuất viện, ông Lộc ngày càng để ý chăm sóc sức khỏe hơn, giảm bớt công việc để có thời gian nghỉ ngơi. Một hôm chị Lành nhận được cuộc gọi từ quê, mẹ chị bị bệnh nặng phải nằm viện. Chị rối rít xin phép ông Lộc về quê gấp. Ông Lộc không chần chừ giục ngay: "Cô mau về nhà ngay đi, tôi thì còn có người lo, chứ mẹ cô thì chỉ có mình cô thôi đấy." Chiều hôm ấy trời âm u, những cơn gió nhẹ thổi qua khu phố, mang theo cảm giác mát mẻ trước khi mưa đến. Lành vội vàng chuẩn bị đồ đạc để về quê khi nghe tin mẹ bị ốm nặng. Lòng cô như lửa đốt, tay lóng ngóng gấp quần áo vào chiếc túi nhỏ. Trong lúc đang lúi húi, Huy bước vào, nhìn thấy vẻ mặt tất bật của Lành. Huy nói nhỏ: "Lành, hay là để anh đưa em về quê nhé, đường xa như vậy đi một mình không an toàn đâu." Lành ngẩng lên nhìn Huy có chút ngại ngùng. Cô biết Huy là người tốt, nhưng việc nhờ người khác giúp đỡ khiến cô không thoải mái. Lành lắc đầu, cố gắng mỉm cười nhẹ: "Không sao đâu anh, em tự về nhà được mà, em không muốn làm phiền đến anh." Huy cau mày, nét mặt cương nghị: "Nếu em từ chối, mẹ anh sẽ buồn đấy. Mẹ anh lo cho em mà, muốn em về nhà an toàn." Lành nghe vậy ngần ngừ một chút rồi khẽ gật đầu. Cô biết bà Mai rất quan tâm đến mình, và Huy cũng không phải là người hay nói suông. Lành nhỏ giọng: Vậy em làm phiền anh vậy." Chiếc xe hơi màu đen của ông Lộc lăn bánh trên con đường dài, bỏ lại đằng sau thành phố ồn ào. Trời vẫn còn xám xịt như sắp có mưa, và không khí trong xe lại trở nên thầm lặng. Huy ngồi sau tay lái, tập trung nhìn về phía trước, khuôn mặt ít biểu lộ cảm xúc. Lành ngồi ghế bên, lòng không khỏi ngại ngùng. Cô quay sang nhìn Huy, cố gắng phá vỡ bầu không khí im lặng. "Anh Huy này, dạo này công việc buôn bán của anh có bận lắm không? Em thấy anh thường về muộn lắm." Huy liếc mắt nhìn Lành rồi quay về phía trước, giọng nói mộc mạc vang lên: Cũng bận, giao rau cho nhiều nơi." Lành mỉm cười nhẹ nhàng: "Vất vả thật đấy, nhưng em nghĩ anh cũng phải giữ sức khỏe nữa chứ." Huy khẽ gật đầu. Huy không phải là người giỏi nói chuyện, và sự trả lời cụt ngủn của anh khiến không khí lại rơi vào im lặng. Lành thở nhẹ, quay nhìn ra cửa sổ. Con đường dài phía trước qua những cánh đồng xanh mướt, trong lòng cô vẫn chất chứa bao lo lắng cho người mẹ ở quê. Sau một lúc lâu, Huy bỗng cất tiếng phá tan sự im lặng: "Lành này, em đừng có lo quá, mẹ em rồi sẽ ổn cả thôi." Lành quay sang nhìn Huy, thấy nét mặt anh tuy cứng cỏi, nhưng đôi mắt lại ánh lên sự chân thành. Trong khoảnh khắc, cô cảm nhận được sự quan tâm sâu sắc từ người đàn ông ít nói, cục mịch này. Em cảm ơn anh. Em chỉ mong mẹ sớm khỏe lại thôi anh ạ."
Huy nhìn thẳng về phía trước, giọng trầm ấm. Em là người tốt, ông trời sẽ không để em phải gặp chuyện buồn đau lâu đâu. Lành nghe lời nói ấy mà ấm lòng lại, những lo lắng căng thẳng như được xoa dịu phần nào. Dù con đường phía trước còn dài, nhưng có Huy bên cạnh, cô cảm thấy mình không còn đơn độc. Những điều mộc mạc Huy nói tuy ngắn gọn nhưng lại khiến cô cảm thấy được an ủi và tin rằng mọi chuyện sẽ ổn cả thôi. Cuối cùng họ cũng về đến nhà. Cô em dâu tròn mắt ngạc nhiên khi thấy chị bước xuống từ chiếc xe bóng loáng. May mắn là mẹ chị đã được mổ kịp thời, bà đã tỉnh táo và nói chuyện được. Chị tranh thủ thời gian chăm sóc mẹ, thậm chí đưa mẹ đi khám tổng quát để kiểm tra sức khỏe. Mẹ chị thấy Huy đưa chị về tỏ ra rất mừng rỡ. Bà còn hỏi dò: Này, cậu ấy là ai vậy con? Người ta trả con về như thế chắc là có ý gì với con rồi đấy. Chị Lành ngại ngùng đáp: À, anh Huy là em ông chủ con thôi mẹ ạ, mẹ đừng nghĩ xa quá. Hai mẹ con trò chuyện, bà mẹ bày tỏ: Này, con không còn trẻ nữa, đừng có kén chọn quá. Cậu ấy thật tốt, nếu được thì mẹ cũng mừng cho con. Chị Lành ngồi cạnh mẹ lòng đầy cảm xúc. Cuối cùng chị cũng phải trở lại thành phố, để lại tất cả số tiền cho em dâu chăm sóc mẹ. Trên đường về, Huy thấy chị ủ rũ liền an ủi: Bác chỉ bị viêm ruột thừa thôi, sẽ mau hồi phục, em cũng đừng lo lắng quá. Chị Lành trả lời rất khẽ: Dạ em biết thế, nhưng lòng cũng vẫn buồn ạ. Huy không ngờ lại xuất khẩu thành văn khuyên chị: Tiền bạc kiếm được, nhưng tình thân thì không mua được. Như hoàn cảnh của anh Lộc mà em cũng thấy đấy, có tiền cũng chẳng giúp được gì khi sức khỏe và gia đình không trọn vẹn. Chị Lành ngạc nhiên vì lần đầu tiên Huy tỏ ra sâu sắc như vậy. Anh không sao đấy chứ? Tự nhiên hôm nay anh lại tâm lý thế này à? Chị trêu chọc và Huy chỉ biết gượng cười. Ông Lộc cũng biết hoàn cảnh của chị Lành, thương chị một thân một mình phải gồng gánh gia đình. Ông thường nhắc chị đừng làm việc quá sức, hãy chăm lo cho bản thân mình trước. Nhưng chị Lành vẫn luôn cố gắng làm tốt mọi việc, không muốn làm phiền ai cả. Tuy nhiên cuộc sống không phải lúc nào cũng suôn sẻ. Đúng vào lúc chị còn đang lo cho mẹ thì cháu đích tôn của chị ở quê bị bắt vì trộm cắp, bị đưa vào trại cai nghiện. Mẹ chị gọi điện khóc lóc, yêu cầu chị gửi tiền về để bảo lãnh cháu ra. Nhưng chị đã hết sạch tiền, và khi từ chối giúp, mẹ chị mắng chị là không biết lo cho gia đình, còn em trai thì cũng trách móc. Ông Lộc an ủi chị: Đôi khi giúp cháu ra ngoài lại là hại nó đấy, cứ để nó chịu hậu quả để nó trưởng thành hơn. Chị Lành rất buồn nhưng thầm nghĩ một ngày nào đó mọi người sẽ hiểu và thông cảm cho mình. Từ ngày mẹ chị Lành từ mặt, vợ chồng em trai cũng tỏ thái độ trách móc, chị càng thêm buồn bã. Nhưng chị nhớ lời ông Lộc khuyên rằng bảo lãnh cháu ra chỉ làm hại nó thêm, nên chị đành chịu đựng, hy vọng một ngày nào đó mọi người sẽ hiểu cho mình. Buổi chiều muộn hôm ấy, nắng nhạt dần trên những hàng cây trước sân. Trong căn nhà rộng lớn, không gian im ắng đến lạ. Ông Lộc ngồi trên ghế sofa nhìn chị Lành đang lúi húi lau dọn bàn trà. Dáng vẻ tận tụy của chị làm ông không khỏi cảm động. Ông Lộc đứng dậy bước gần đến, hơi cúi người nhìn Lành với ánh mắt đùa cợt. Lành này, em làm gì mà lau tới lau lui làm cái bàn muốn mòn cả gỗ mất rồi. Thôi nghỉ ngơi một chút đi. Chị Lành giật mình ngước mắt lên nhìn, đôi mắt tròn xoe, có chút ngạc nhiên và e lệ. Anh vừa trách em đấy à? Ông Lộc nhớn mày rồi thay đổi thái độ, giọng nghiêm túc hơn, nhưng với nụ cười vẫn thấp thoáng nơi khóe môi. Anh trách em hồi nào? Anh thương em còn không hết nữa là. Mà thôi, em đi thay đồ đi, anh chở em ra biển chơi. Chị Lành không khỏi ngỡ ngàng, đôi má thoáng ửng đỏ, tay vẫn cầm chiếc rẻ lau lắc đầu quẩy quậy. Anh này, em không biết bơi đâu mà đi biển. Ông Lộc cười lớn, vẻ tự tin hiện rõ trên gương mặt. Ông nghiêng người lại gần, đôi mắt nhìn Lành trêu chọc.
Thì anh sẽ bế em tập bơi, lo gì. Biển đẹp thế, không ra thì phí lắm. Chị Lành đỏ mặt cúi đầu e lệ, đôi tay khẽ cấu nhẹ vào cánh tay ông Lộc. Anh đừng có đùa em nữa, em làm gì có thời gian mà đi biển. Ông Lộc chậm rãi đứng thẳng dậy, nhìn Lành đầy kiên định. Không phải đùa đâu, em làm việc vất vả lắm rồi, nên cũng nghỉ ngơi một chút. Cứ yên tâm, có anh ở đây, anh sẽ lo cho em. Lành lúng túng không biết phải trả lời sao. Cô cúi đầu lảng tránh ánh mắt của ông Lộc. Trong lòng cô những cảm xúc lẫn lộn giữa ngại ngùng và cảm động dâng lên. Nhưng cô vẫn biết khoảng cách giữa họ, chủ nhà và người giúp việc, không thể vượt qua. Em chỉ là người giúp việc thôi mà, làm sao có thể. Ông Lộc khẽ thở dài, đôi mắt dịu lại, không còn vẻ trêu chọc. Lành này, anh biết em là người giúp việc, nhưng trong ngôi nhà này em đã làm hơn cả công việc của mình. Em chăm lo cho mọi người, cho cả anh chỉ muốn em có chút thời gian để tận hưởng và vui vẻ hơn mà. Lành im lặng, đôi tay khẽ siết lấy chiếc rẻ lau trong tay. Ánh mắt cô thoáng nhìn ông Lộc rồi vội vã cụp xuống. Em cảm ơn anh, nhưng thực sự em không quen với điều đó. Ông Lộc cười nhẹ, lùi lại một bước để không làm cô khó xử thêm. Thôi được rồi, anh không ép, nhưng anh vẫn giữ lời mời. Khi nào em sẵn sàng thì chỉ cần nói, anh sẽ chở em đi ngay. Lành khẽ gật đầu, lòng dâng lên một cảm xúc khó tả. Dần dần ông Lộc không giấu được tình cảm dành cho chị Lành. Ông nói, người ta thế nào anh không biết, nhưng anh thì thực sự rất quý em. Từ ngày em đến, gia đình anh thay đổi hẳn. Con cái anh cũng biết nghe lời hơn, và mẹ anh thì cũng rất quý em. Chị Lành ngại ngùng, nhưng biết ông nói thật lòng. Ông Lộc càng ngày càng muốn chị Lành ở bên cạnh, thậm chí nói bóng gió về chuyện hôn nhân. Nhưng chị Lành rất bối rối, suy nghĩ rất nhiều. Chị biết ông là người tốt, nhưng kết hôn với ông lại là chuyện khác, phải phụ thuộc vào rất nhiều yếu tố, cả khách quan lẫn chủ quan. Ông Lộc kể với bà Mai về ý định kết hôn với chị Lành. Bà khuyên ông nên suy nghĩ thật kỹ, tránh để sau này phải hối hận. Hai cậu con trai của ông là Hồng và Hoàng tỏ thái độ phản đối ra mặt. Chúng muốn chị Lành chỉ là người giúp việc, không phải là mẹ kế của chúng. Chúng muốn ông Lộc hoàn toàn là của chúng, không muốn chia sẻ ông với ai. Trong khi đó Huy, em trai của ông Lộc, cũng có tình cảm với chị Lành, nhưng không biết bày tỏ ra sao. Anh là người sống nội tâm, ít biểu lộ cảm xúc, chỉ biết thể hiện qua cử chỉ nhỏ nhặt. Chị Lành cũng cảm nhận được tình cảm của Huy, nhưng không rõ ràng. Huy thường nói những câu bóng gió kiểu như là hôm nào anh chở em đi ăn nhé, nhưng lại không dám hẹn cụ thể, làm chị nhiều lúc buồn lòng. Những tình cảm đan xen, sự lưỡng lự giữa ông Lộc và Huy khiến chị không dễ dàng đưa ra quyết định. Chị Lành cảm thấy mình hợp hơn với Huy. Mỗi lần ở gần anh, chị thấy bình yên, nhưng Huy thì lại nhút nhát, không biết cách thể hiện. Ông Lộc cũng ngỏ ý rằng muốn chị Lành gắn bó với mình, nhưng chị vẫn bối rối, chưa biết phải quyết định ra sao. Ngồi trước cửa phòng, ánh trăng hắt lên sân vườn, chiếu vào khuôn mặt trầm tư của chị. Chị tự hỏi liệu trái tim mình thực sự muốn gì. Giữa hai người đàn ông đều tốt và chân thành, nhưng tình cảm lại khác biệt. Sự lựa chọn này không chỉ là về tình yêu, mà còn cả về tương lai, hạnh phúc mà chị đang tìm kiếm. Chiều hôm đó bầu trời bỗng nhiên âm u, báo hiệu một cơn mưa rào sắp tới. Chị Lành đang lúi húi trong bếp chuẩn bị bữa cơm tối cho cả nhà thì điện thoại bàn đột ngột reo vang. Tiếng chuông dồn dập khiến chị giật mình. Tay vẫn còn lấm lem bột, chị nhanh chóng lau tay và nhấc máy. Giọng nói khẩn cấp từ đầu dây bên kia vang lên. Alo, đây là bệnh viện thành phố, xin hỏi chị có phải là người nhà của anh Huy không ạ? Chị Lành tròn mắt bối rối. Dạ phải, có chuyện gì vậy bác sĩ? Anh Huy vừa bị tai nạn giao thông nghiêm trọng, đang trong tình trạng nguy kịch, cần người nhà đến ngay để làm thủ tục phẫu thuật. Xin hãy nhanh chóng đến bệnh viện ngay. Những lời nói như tiếng sét đánh ngang tai. Chị Lành đứng chết lặng, điện thoại suýt rơi khỏi tay. Mắt chị dần nhòe đi. Chị Lành nấc lên, giọng run rẩy. Huy bị tai nạn ư?
Ông Lộc đang ngồi trong phòng khách, nhìn thấy dáng vẻ hoảng loạn của chị, vội chạy lại. Có chuyện gì vậy Lành? Chị Lành khóc nghẹn, giọng đứt quãng. Anh Huy bị tai nạn nguy kịch, họ cần người nhà tới bệnh viện ngay. Không kịp nghĩ ngợi gì thêm, ông Lộc vội vàng lấy chìa khóa xe gọi bà Mai, rồi quay ra đỡ chị Lành dậy. Đi thôi, chúng ta phải đến bệnh viện ngay. Trên xe không khí căng thẳng bao trùm. Chị Lành ngồi ở ghế sau, nước mắt chảy dài trên má. Bàn tay run rẩy nắm chặt lấy vạt áo, lòng không khỏi lo lắng. Bà Mai ngồi cạnh liên tục thở dài, đôi mắt xa xăm nhìn ra ngoài cửa sổ. Ông Lộc cố gắng tập trung lái xe, nhưng thỉnh thoảng vẫn quay đầu lại. Cả nhà cứ bình tĩnh, bác sĩ bảo Huy sẽ ổn thôi, chúng ta sẽ đến kịp mà. Chị Lành khẽ lắc đầu, giọng nghẹn ngào. Em chỉ mong Huy không sao, chỉ cần anh ấy bình an là được. Ông Lộc nghe vậy chỉ biết im lặng. Trong lòng ông cũng ngổn ngang những nỗi lo, nhưng cố giấu đi để an ủi cả nhà. Khi chiếc xe dừng lại trước cổng bệnh viện, chị Lành lập tức mở cửa lao ra ngoài. Chờ cho ông Lộc cất xe, chị chạy một mạch tới phòng cấp cứu, đôi mắt đỏ hoe đảo khắp nơi tìm kiếm. Cô y tá thấy chị vội vã chạy lại. Chị là người nhà của anh Huy có phải không? Anh ấy đang trong phòng mổ, tình trạng rất nghiêm trọng. Anh ấy bị gãy cả hai chân, mất rất nhiều máu, cần phải phẫu thuật ngay. Chị Lành nghe vậy mà tim như thắt lại. Ông Lộc và bà Mai nhanh chóng đi theo sau. Giọng bà Mai nghẹn ngào. Trời ơi, Huy con tôi. Cậu trời cho nó tai qua nạn khỏi. Ông Lộc đỡ lấy bà Mai. Mẹ cứ yên tâm, bác sĩ sẽ cố gắng hết sức, chúng ta phải tin tưởng. Trên ghế chờ phòng cấp cứu, không khí nặng nề bao trùm. Cả nhà ba người mắt không rời khỏi cánh cửa phòng mổ, nơi mà Huy đang chiến đấu với lằn ranh sinh tử. Bà Mai bên cạnh, bàn tay run rẩy đan vào nhau, liên tục cầu nguyện. Ông Lộc đứng tựa vào tường, trán nhăn lại, đôi mắt đầy nỗi lo và bất lực. Một lúc sau, cánh cửa phòng mổ khẽ mở ra. Vị bác sĩ bước ra với gương mặt mệt mỏi. Ca phẫu thuật tiến hành rất tốt, nhưng tình trạng của bệnh nhân rất nặng, người nhà cần phải chuẩn bị tâm lý. Khi nghe lời đó, chị Lành nghẹn lại, cố kìm tiếng nấc. Chị chỉ biết thì thầm trong lòng, cầu mong một phép màu cho Huy, người mà chị nhận ra mình yêu thương hơn tất cả. Ông Lộc nói với chị Lành. Anh thấy em rất lo lắng cho Huy, có lẽ em đã yêu cậu ấy rồi đúng không? Chị Lành ngậm ngùi thừa nhận. Em không biết nữa. Có lẽ em đã nhầm lẫn giữa lòng thương hại và tình yêu. Nhưng giờ em mới hiểu, em yêu Huy thật nhiều. Ông Lộc thở dài. Anh mới là người có lỗi. Anh ích kỷ, biết rằng mình không còn khả năng sinh con, nhưng vẫn muốn cưới em. Anh ân hận vì đã cố chấp, không công bằng với em và Huy. Chị Lành nắm lấy tay ông Lộc cảm động. Em không trách anh đâu. Anh là người đàn ông tốt, nhưng có lẽ anh phù hợp làm anh trai của em hơn. Sau ca mổ kéo dài hơn 4 tiếng, Huy được đưa vào phòng hồi sức. Chị Lành không rời khỏi giường bệnh của Huy, lúc nào cũng túc trực bên cạnh. Khi Huy tỉnh dậy, người đầu tiên anh thấy là chị Lành đang ngồi cạnh, mắt đẫm lệ. Anh mấp máy môi định nói gì đó, nhưng chị đặt ngón tay lên môi anh. Anh đừng nói gì cả, anh hãy nghỉ ngơi đi. Huy mỉm cười yếu ớt, ánh mắt đầy tình cảm. Chị Lành thì thầm. Anh ngốc lắm, yêu em sao không nói, lại im lặng thế này. Huy chỉ biết nhìn chị, không nói lên lời. Chị tiếp tục. Em với anh Lộc chưa có gì cả, chỉ là hiểu lầm thôi. Giờ em đã biết em yêu anh. Anh mau khỏe lại nhé. Huy nắm tay chị Lành, mắt lấp lánh niềm vui. Ông Lộc thấy cảnh ấy, cảm giác nhẹ nhõm. Ông nói với chị. Anh ân hận vì đã không nhận ra tình cảm giữa em và Huy sớm hơn. Từ giờ hãy sống hạnh phúc với nhau em nhé. Cuối cùng cả gia đình đều vui mừng khi Huy và chị Lành tìm thấy nhau. Ngay cả hai cậu con trai của ông Lộc cũng đã đồng ý, không còn phản đối nữa. Ngày cưới của Huy và chị Lành được lên kế hoạch ngay sau khi Huy hồi phục. Chị Lành cảm thấy mình thật may mắn khi đã vượt qua được tất cả những khó khăn,
để tìm thấy hạnh phúc muộn màng của mình. Huy nắm tay chị cười hiền. Anh tưởng anh đã mất em rồi, nhưng may mà tai nạn này đã đưa em trở lại với anh. Cả hai cùng cười trong niềm hạnh phúc trọn vẹn. Sau khi Huy dần hồi phục, mọi chuyện trong gia đình ông Lộc bắt đầu đi vào ổn định. Chị Lành chăm sóc Huy từng chút một. Trong quá trình điều trị tại bệnh viện, mỗi ngày chị đều bên cạnh anh, lo lắng từng bữa ăn giấc ngủ. Huy cảm nhận được tình yêu thương chân thành của chị và thấy mình thật may mắn khi có chị bên cạnh. Ông Lộc dù mang trong lòng tiếc nuối, nhưng lại thấy an tâm vì chị Lành đã tìm thấy tình yêu thực sự. Ông tiếp tục chăm lo cho gia đình, quan tâm đến hai con và mẹ già. Dù cuộc sống không hoàn toàn như ông mong đợi, nhưng ông đã học được rằng có những điều không thể níu kéo, và rằng hạnh phúc thực sự đến từ việc biết buông bỏ. Bà Mai, mẹ của ông Lộc, cũng mừng rỡ khi thấy Huy và chị Lành gần gũi hơn. Bà khuyên nhủ Huy hãy giữ gìn hạnh phúc này, vì bà biết sau nhiều năm chờ đợi, cuối cùng Huy cũng đã có được người phụ nữ mà bà luôn mong muốn cho anh. Chị Lành từ vai trò là người giúp việc, giờ đây đã trở thành một thành viên quan trọng trong gia đình. Mọi người không còn coi chị là người ngoài nữa, mà xem chị như một người thân yêu trong nhà. Ngày cưới của Huy và chị Lành được tổ chức đơn giản nhưng ấm cúng. Cả gia đình cùng bạn bè thân thiết đều đến chung vui. Chị Lành khoác lên mình bộ váy cưới trắng tinh khôi, đẹp hơn bao giờ hết. Huy không rời mắt khỏi chị, ánh mắt đầy yêu thương. Đứng bên cạnh, ông Lộc cũng không khỏi xúc động khi nhìn thấy cảnh hạnh phúc của em trai và chị Lành. Ông thầm chúc phúc cho họ, hy vọng họ sẽ có một cuộc sống viên mãn bên nhau. Sau đám cưới, chị Lành và Huy quyết định xây dựng cuộc sống mới, không quá rời xa gia đình, nhưng đủ để có không gian riêng tư cho hai người. Thỉnh thoảng cả nhà lại quây quần bên nhau, cùng nhau ăn uống, trò chuyện. Cuộc sống tiếp diễn, nhưng mọi thứ đã thay đổi theo cách tốt đẹp nhất. Cuối cùng, dù đã phải trải qua nhiều khó khăn, chị Lành đã tìm thấy hạnh phúc của mình. Tình yêu đến muộn, nhưng lại là tình yêu chân thành và sâu đậm. Nhìn lại cuộc đời mình, chị biết ơn tất cả những gì đã xảy ra. Những giọt nước mắt, những nỗi đau và cả những ân hận cuối cùng cũng đã trở thành bài học quý giá, giúp chị trân trọng hơn những gì mình đang có. Quý vị thân mến, câu chuyện khép lại với niềm hạnh phúc của sự đoàn viên khi chị Lành và Huy cuối cùng cũng vượt qua được khó khăn để đến bên nhau. Từ những thử thách và mất mát, họ đã tìm thấy tình yêu muộn màng nhưng sâu đậm. Cuộc đời chị Lành là minh chứng rõ ràng rằng hạnh phúc không phải lúc nào cũng đến sớm. Nhưng khi ta biết kiên nhẫn và biết yêu thương chân thành, hạnh phúc sẽ đến. Từ người phụ nữ âm thầm lặng lẽ trong vai trò giúp việc, chị đã trở thành một phần không thể thiếu của gia đình, không chỉ bởi tài năng mà còn bởi trái tim nhân hậu đầy bao dung. Đúng như câu nói, cứ sống tốt đi, trời xanh sẽ tự khắc an bài. Chị Lành giờ đây đã tìm được mái ấm thực sự, nơi hạnh phúc đang đón chờ. Quý vị thân mến, quý vị vừa nghe xong truyện ngắn Tình Muộn của tác giả Nguyễn Thị Lan qua diễn đọc của Thu Hà. Sau khi nghe xong câu chuyện này, quý vị có cảm nhận như thế nào? Hãy để lại bình luận để cho Lúa Vàng cũng như tác giả cùng được biết nhé. Còn bây giờ xin chúc quý vị có một giấc ngủ thật ngon. Xin kính chào và hẹn gặp lại.